chung là hai bên là bây giờ một là khách hàng đối tác tháng nào cũng khách hàng của em bán cái gì trong IP? nhiều lắm. Bán về những cái đồ giá rồi dích rồi các cái khác về tự động. Cái xưởng của em ở đây hay là xưởng em? Xưởng của em đấy là dâu, Làm dâu á? dâu keo ấy, dâu Chú dâu hả? Đất Bắc Ninh Từ Sơn có vẻ ấy nhiều hết nhỉ? Đất Thánh hay sao? không, nó là thành. Em biết rồi, em biết. Gần cái chỗ Thuận Thành 3 đúng không? Từ bên chỗ Chùa Keo đi vào ấy. Bởi vì bọn anh ở dưới Thuận Thành 3 bọn anh cũng có làm cho công ty Sungu rồi đấy mà. Thực ra cái loa này của nó, cái giá trị của nó thấp lắm. Vì tức là cái giá trị của nó thấp đấy. Tức là ý anh bảo là thấp nên là nó sẽ đặt ra budget thấp luôn. Cho nên là anh sợ là để anh hỏi lại cái giá của cái model hôm đấy. Thực ra một cái lò quay ấy, nếu mà cái loại mà inline tự động ấy, nó sẽ rơi vào tầm khoảng hơn 100.000 thôi. Còn cái lò mà hơn 100.000 là rơi vào khoảng hơn 2 tỷ đúng không? Còn budget cho cái này giờ này nó là đặt ra là 3 tỷ. 3 tỷ. Đặt ra budget tối đa là 3 tỷ trở xuống. 3 tỷ nhiều ấy. Chính vì thế nên là họ mới tìm đến một cái giải pháp tự động ấy. Đây là cậu em là trước là cậu ấy làm bên một công ty khác rồi, cậu ấy chuyển sang đây được nửa năm rồi,